妙法百千万劫难遭遇，我今天我的手持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, and all good Lord advisors, Amito Phật. Chư Phật Bồ Tát kính thưa Thượng Thiên Hóa quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rần, ô ê chú cha rần, ô ê sang chư sư Amito Phật. Okay, hello everyone. Today is the 19th of February. We are here in Rosemead, California to continue discussing the Heart Sutra. We are presently on slide number 341. We hope to be able to finish by within a couple of years. We have 100 slides left. Hy vọng 2 năm nữa mình sẽ trải xong cái kinh này. Còn có dưới 100 tấm nữa thôi. We get to the point quickly, we can do it, I think. Hy vọng nếu mình giảng đến nói vào đề tài ngay lập tức thì hiểu được. But it doesn't work like that. Đều mỗi tuần mới có những cái chi phối khác nhau. Every week I get distracted. Why is that? I watch the news. Tại vì coi tin tức, you know. Why we explaining the Heart Sutra? Tại sao mình giảng kinh, tâm kinh để làm cái gì? What's the purpose of the Heart Sutra? Cái mục tiêu của tâm kinh để làm cái gì? The Heart Sutra, when you investigate it, when you study it, quý vị nghiên cứu kinh tâm kinh, quý vị học kinh tâm kinh này, will make your heart as big, as vast as the ocean. Nó khiến cái tâm quý vị nó to như là cái đại dương vậy. Okay? Nó rộng như là hư không vậy. As all-encompassing as empty space. That's why we've been like spending like this on our 3rd year on a tiny sutra that most people, most Dharma masters would take less than a few weeks or a few months to explain. Vì vậy chúng ta đã bỏ gần 3 năm rồi mà giảng cái tâm kinh này, mà trong lúc những cái thầy khác giảng là tốn có vài tuần, vài tháng, là xong rồi. Okay. And it's as I said, because I got distracted. Tại như thầy mới nói, tại vì thầy bị cái chi phối hoài, cái phân tâm hoài, I got scattered. Cái tâm mình nó bị chi phối dễ sợ. Something has been bothering me for a long time. Có một cái chuyện nó làm thầy khó chịu đã lâu rồi. And I don't know how quite to express it without sounding like thank you so much. Cảm ơn con. I have my tea here, so I feel better already. Có trà là còn thấy hạnh phúc hơn rồi. I don't want to know how to express it without becoming like I'm lecturing and it might not be consistent with the wisdom of the sages. Thầy sợ nhất là nói những chuyện giảng pháp mà nó không có thích hợp với những cái cổ nhân, những lời dạy của hiền thánh nhân lịch sử. So this morning, sáng nay, I've been preparing Dharma talks, đang soạn cái bài, mấy cái bài khai thị, because I usually prepare like a dozen of them so that I have them queued up for the monthly Dharma talks on our website. Thì thường thầy nó soạn là khoảng chừng 10 bài, 12 bài liên tiếp để dành, để mà mỗi tháng đem ra lên mạng.
And this story here is very, very short. And I promise you, Tex, I get back to the Sutra very, very quickly. Để hứa ông Tex này sẽ kể chuyện rất là ngắn ngủi. Để thầy lập tức trở về lại cái đề tài chính của mình là cái kinh tâm kinh. Would you like to hear, or shall I go back to the... No? You want to hear? Okay. I'm glad you said that. Thank you. In China, ngày xưa đó, bên Tàu đó, there was a king of the Sổ country. Ngày xưa có là cái vua Sở Cung Vương. Nghe quen thuộc không? You Chinese people happy? Người Tàu nghe thích không? Thích lắm. See, the Chinese people are excited. Oh, we're going to hear about Chinese story, ancient story. He was on a hunting trip, đi săn, and he lost his bow, và là mất cái cung đi. Đi săn mà không có cung. So his officials were scurrying around trying to look for the bow. Thành mấy cái người tùy tùng, mấy ông quan á, chạy lắc chắc như chuột vậy đó. Kiếm cái cung ở đâu, kiếm cung của vua ở đâu bây giờ? And the king coolly said, never mind. Sở vương nói, không sao. Okay? A man from Sổ lost his bow. A man from Sổ will find a bow. So there's no loss. Ông nói là người nước Sở mà mất cái cung đó, thì người nước Sở sẽ được cái cung. Có thiệt thòi gì đâu. So far, so good. So when Confucius, khi mà Khổng Tử nghe như vậy, what's his reaction, you think? Cái vị nghĩa Khổng Tử nghĩ ra sao? Nhập lạc. Khổng Tử nghĩa phản ứng ra sao? What's his reaction? Come on, talk a little bit for Master can have his tea. Nói một tí để thầy uống trà. What do you think Confucius said? Cái gì nghĩ của Khổng Tử nói sao? Please, I invite you. Modern day people, thời đại người quý vị đó. Yes? Oh no, she's scratching her head. Yes, anyone? I will not ask Kim Điền. She's busy transcribing my lecture. Không dám hỏi cô Kim Điền tại là sợ làm phiền cô quên sao chép. Confucius said, Khổng Tử nói, what a shame. The king of Sổ is so narrow-minded. Khổng Tử nói, trời ơi, thật là tiếc. Sở vương thiệt là cái tâm nó eo hẹp. His mind, his heart is so narrow. Cái tâm nó hẹp quá đi. He says, he could have said, đáng lý ông phải nói, a man lost a bow, another man will find a bow. Phải nói là một người đánh mất cái cung, thì một người khác sẽ được cái cung. What do you think? Cái vị nghĩ sao? See, the king of Sổ is a very, very considerate and kind king. Cái vị nghĩ chứ coi, Sở vương là rất là người rất là có tử tế mà rất là lo cho dân. You know, he's considerate. He doesn't want to bother his officials, his entourage. Tử tế tại vì không muốn làm phiền những người tùy tùng của mình. He's a very, very, very good king because he wants to benefit his countrymen. Ông vua này tốt, tại vì ông vua này lo cho dân. Yes? And yet Confucius says, his humaneness is still not broad enough. Khổng Tử chê, nói là cái người này, cái lòng nhân ái đó, nó còn hẹp quá. He cannot love all humanity. Không thể nào yêu được tất cả nhân loại.
So nowadays, fast forward to the modern times, the modern era, bây giờ tới cái thời buổi này. You know, I hear the Chinese king, you know, putting his countrymen ahead of everyone else. You know, nghe ông vua Tàu á, thì đi lo cho dân Tàu mình thôi. The American king taking care of his American citizens. Ông vua tại Mỹ thì lo cho dân Mỹ thôi. Right? And if people are like that, nếu như cái vị làm như vậy đó, if the kings are like that, let's make our country great again, we just have the exact opposite effect. Thành ra cái nước Mỹ người ta nói là ông tổng thống nói là mình phải làm cái nước Mỹ này nó cường thịnh lại, okay? Thì nó thực sự nó cái kết quả nó sẽ hoàn toàn nó đi ngược lại. Okay? It bothered me since the election. I said, how can people be so narrow-minded? And I could not find any of the sages teaching that says so. That's non-Buddhist. Mà thầy lúc mà bầu cử đó, thì nghe mấy ông này nói những chuyện thầy khó chịu dễ sợ, mà không dám nói hết, tại vì mình nói là đụng vào tôn giáo. See, but I were to comment about that. It is a religious interference. But now, after it's done, and I see a Confucius quote, I love it. Feels better. Sau khi mà ứng cử xong rồi, bầu cử xong rồi, giờ thấy cái lời Khổng Tử dạy nó không liên quan tới Phật giáo, mình thấy những người nó nhẹ nhõm hơn một tí. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? I know one person disagrees with me already. Có người không đồng ý với thầy chắc chắn rồi đó. Open our heart. I hope this is why the more you study the Heart Sutra, the bigger your heart becomes. Okay? The more all-embracing your heart becomes. Rằng cái việc nghiên cứu cái kinh tâm kinh này, thầy tin rằng á, cái người mà nghiên cứu những kinh này, cái tâm họ sẽ cởi mở, nó rộng ra hơn nhiều. Okay? Naturally. That's what the Heart Sutra is supposed to do. Questions? Ai thắc mắc gì không? If not, we go back to the slide 341. Không ai có ý kiến thắc mắc gì hết thì thầy xin trở về lại tấm 341. Okay. In order, we're talking about the samadhi, how to enter samadhi. Mình đang giảng về cái định Ba La Mật. Okay. This is the advantages of chant. Đây là cái lợi điểm của bên thiền của Đại Thừa. Okay, because in chant we have the very detailed information how to develop samadhi. Tại vì trên cái thiền tông Đại Thừa đó có đầy đủ chi tiết hơn những cái phương pháp để chúng ta phát triển định lực. Okay, the Hinayana does not have this kind of detail, this kind of accuracy. Bên Nguyên Thủy đó, họ thiếu cái sự chính xác này. And the non-Buddhist meditation practices certainly cannot even compare. Và bên ngoài đạo họ không thể nào hiểu được cái chuyện này nữa. Okay, I dare you to find anything like this in, for example, outside of Mahayana, whether it's Hinayana, Tibetan, or you name it. Và thầy nói cái vị biết, ngoài ra cái Đại Thừa chúng ta đó, thì quý vị kiếm những cái tài liệu này trong Nguyên Thủy hoặc là bên Tây Tạng đó, họ không có đâu. They cannot have this kind of comprehensive approach to developing the Buddha's samadhi power, the Buddha's wisdom. Tại vì họ không có được cái chi tiết rõ ràng như vậy để giúp chúng ta khai mở cái trí huệ của Đức Phật, để mà phát triển cái định lực của Đức Phật. All right? Okay. So I hope in the future, as we open our doors and engage more into society, thì hy vọng trong tương lai
cái chùa chúng ta nhiều người bắt đầu hoạt động nhiều hơn, ra tiếp xúc với cộng đồng xã hội nhiều hơn, thì sẽ có nhiều cơ hội giảng thêm về những cái pháp đại thừa này, thấy không? Đại thừa tuyệt vời này. Okay. So in order to develop samadhi power, muốn mở định lực, muốn phát triển định lực mình, you need to let go of the 5 obstacles. One of the things you need to do is eliminate obstacles, là một trong những chuyện cái vị phải cần bỏ, là cần làm là trừ bỏ 5 cái loại nó trở ngại, chướng ngại trong cái việc khai triển định lực của quý vị. The 5 kinds of obstructions to your entering samadhi. Muốn nhập định nó có 5 cái khía cạnh khác nhau cản trở cái việc nhập định. Okay, and we talked about number 1. Now we're talking about number 2. Tuần trước, last week we talked about the first thing. If you don't know what it is, the first thing is greed, envy. Tuần trước mình nói về cái đầu tiên mình cần bỏ là cái lòng tham. Okay. Tuần này mình nói về cái tâm muốn hại người ta. Okay. This week we talk about anger, specifically the desire to do harm to others. Anger is very bad because it is fundamentally the desire to harm others. When you're angry, you mean you want to do ill, you do harm to others. Tại vì cái giận nó rất là tai hại. Tại cái vị mà sân hận, nổi giận lên đó, là cái căn bản của cái giận quý vị là muốn hại người khác. Okay? And that's why when you angry, you cannot enter samadhi. Quý vị mà giận, quý vị không thể nào nhập định được. That is why the people who practice meditation, they are afraid of anger as if they're afraid of a poisonous snake. Ta nói những cái người mà luyện thiền, người ta sợ giận như là sợ rắn độc vậy. Okay? Doesn't matter whether you justify or not. Quý vị có đúng hay không đúng, doesn't matter. If they're wrong, you're right. Người ta sai, mình đúng. You cannot be angry at them. Mình không muốn giận người ta. Okay? Questions, comments? No? Okay, không ai có ý kiến gì hết. When you have malevolence, quý vị có cái tâm mà muốn hại người ta. Okay? And by the way, this is our chant. It's predicated upon that we train you in chant. We take you as far as you go, and you're willing to go, you're willing to work hard for it. But as soon as you harbor this mind of hatred, this mind of this desire to do harm to others, we stop. Cái thiền chúng ta là những cái thầy cực kỳ là không được học để mà đi hại người khác. Cái vị có tâm mà giữ cái tai hại đi muốn hại người khác là chúng tôi ngừng lại không dạy cái vị nữa. Actually, thiệt ra mời cái vị ra khỏi chùa luôn nữa. Okay? No matter how evil another person is, no matter how wrong they are, we have no right to harm them. Người ta có ác đi nữa, con ma nó tới đó, nó muốn hại mình đi nữa, mình cũng không có quyền hại nó, không có quyền giết nó. We are not allowed to hurt people in the wrong. Questions? Ai thắc mắc gì không? Because when you harbor this mind of malevolence, là cái vị giữ cái tâm mà muốn hại, sân hận muốn hại người ta đó. It is the reason for your loss of all the good dharmas that you accrued so far. Tại vì cái tâm sân hận này là nó khiến quý vị mà cái nguyên nhân chính mà khiến quý vị hất hết tất cả những cái thiện pháp.
All right? And it is the cause, number two, the cause of falling into evil destinies. Và nếu quý vị giữ cái sân tâm hận, sân hận này, quý vị sẽ đọa trong âm ác thú. Okay. Question, có ai thắc mắc về chuyện này không? There's an anecdote I like to tell people about. Thường thích nghe kể cái chuyện này, cái chuyện này cho học trò nghe. There's a king called Ashna-Shatru. Ông vua không biết cái tiếng Việt cái gì tôi quên rồi. Okay. He is a very devout supporter of the Buddha. Hồi đó đó, ông vua này là một ông vua theo Phật rất là kiên thành. Okay. And he's been practicing. Ông vua này tu thiền. He practiced meditation. But as he got older, he was dying, lying there, dying in his deathbed. Thì ông vua này lúc mà ông chết á, ông sắp hấp hối đó, ông nằm trong giường. Okay. He is lying there in his deathbed, and people, his people were surrounding him and to take care of him. Thì ngoài quần chúng đó, ngoài thần quan thần đó, vây quanh, bao bọc cái giường ông đó, để mà lo cho ông vua. Okay. And this guy practiced chant meditation, something like that. And that's why he refused to die. He kept on, staying, and he wouldn't go. Ông có thiền định, thành ra ông có hấp hối hoài mà ông chịu chết. Okay, and people are getting tired taking care of him day and night. Và người quan thần, người nào cũng mệt mỏi, lo cho vua ngày đêm, những ngày không mệt quá. So there's an official who is actually fanning him. Thì có một cái ông quan kia là đang quạt cho ông vua, so that he's not hot, to cool him down. And the official who was so tired, he dozed off, and he uses and hit the king's head. Thành thì ông quan đó buồn ngủ quá, mệt mỏi, buồn ngủ quá, cái ngủ gật, để cái quạt rớt đụng ông đầu ông vua. And the king was very upset. Ông vua giận dễ sợ. He had this thought, có tư tưởng nó khởi lên. So you guys couldn't wait for me to get away from here, huh? That's how much respect you have for me. Nói quý vị đã không có thể nào đời với ta để ta trẫm chết, hả? Quý vị mà kính trọng, thương yêu trẫm như vậy đó. And he passed away with that thought of anger. Và với cái tư tưởng sân hận như vậy, tắt thở. All right? The Buddha knew about it. Đức Phật biết ngay lập tức. Okay. And so he called his Mahamayana, kêu một kiền liên đó, nói, you better go to the king and rescue him. Và nói là, what happened? 1 p.m. Oh, very good. 1 p.m. we end. All right. Nói là tới đây cứu ông vua đi. He's in big trouble. Thầy Đức Phật nói là sai một quyền liên tới cứu ông vua A Xà Thế ngay lập tức. Why? Because he says he's falling to, he's becoming a poisonous snake. Trở thành rắn độc. Okay, trong đường trở thành rắn độc. So Mahamayana came, and among his arhats they recited Sutra. That's why the king was saved and he ascended to the heavens. And nhờ một kiền liên với các bậc đại A La Hán tới đó, tùng kinh
này nọ, giúp cho ông vua A Xà Thế, ông vua mới thoát khỏi làm rắn mà được bay lên cõi trời. Alright, so that's point number 2. If you are angry, okay, you plant the seeds for you to fall into the evil destinies. Nhắc quý vị biết là câu chuyện đó cho quý vị thấy rằng là nếu như quý vị mỗi cái tư tưởng sân hận quý vị nó trồng cái dòng tử để sau này quý vị đọa xuống tam ác thú. Okay. In fact, if your last thought before you die is a thought of anger, nhất là khi mà quý vị mà trước khi mà tắt thở đó, cái tư tưởng cuối cùng đó là cái tư tưởng của sân hận. You know where you're gonna go? Quý vị biết sẽ đi đâu không? Most likely you're gonna go where? Quý vị sẽ đi đâu? Anyone knows? Huh? To hell. Cái tư tưởng sân hận đó sẽ khiến quý vị đọa xuống địa ngục. You fall to the hells. If that last thought is thought of anger, you fall to the hells. Okay? That's why. Number 3, if you're angry, you harbor anger, you will not know happiness. All your happiness is short-lived. Nếu quý vị hoài dưỡng cái sân hận thì nó sẽ phá hết tất cả những hạnh phúc, cái vui vẻ trong cuộc đời của quý vị. Okay. Number 4, abductor of good minds. What's abductor? Kidnapper? Huh? Yes, kidnapper. Okay. Thứ tư, number 4, abductor of good minds. Thứ tư là những người mà ăn cắp của tất cả những cái thiện, những cái tâm thiện. What does abductor of good minds means to you? Anyone? A thief of positive qualities. What? A thief of positive qualities. That's right. This is exactly it. If it robs you of the ability to all the good qualities. Cái thứ tư này có nghĩa là quý vị mất tất cả những cái tư tưởng tốt trong cái con người của mình. Okay. Number 5, a reservoir of all kinds of harmful speech. Và thứ 5 là cái vì có sân hận là nó chứa chấp những cái ác ngữ. Okay. It is a storage of all the harmful speech. Những cái lời mà lời tai hại, nó sẽ nó hàm dung tất cả, nó chứa tất cả những cái lời tai hại. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. 342. In order, the Buddha said to a very wicked disciple, thì Đức Phật dạy cho một cái người đệ tử mà hơi ác, hơi tàn ác một tí. He says, you contemplate the hardship of staying in the womb. Having done so, if you don't pacify your wrath, you really are lack awareness. Đức Phật nói đó, con muốn bớt cái tâm ác này đó, thì con phải quán là mình đang ở trong cái bụng của mẹ mình. Và nếu quán như vậy, đang tối tăm như vậy, mình giam hãm tối tăm như vậy mà không bớt cái giận đó,
thì thiệt sự là con không hiểu cái gì hết đó. Không biết cái gì hết đó. Alright? Being angry is like you're in the dark in your mother's womb. You're in prison and you see no light. Ở trong bụng mẹ này, ở trong cái tối tăm, ở trong cái giam hãm. Okay? Là cái đó nó là cái cơn giận nó làm, nó không khác gì như vậy hết. When you're angry, you're just like that. Your mind is just like that. All right? And number two, if you are not suffering from your stupid karmas, your offenses, cái phần giải tiếp nữa, nếu lúc mà quý vị sân hận đó, mà quý vị không bị trừng phạt vì những cái nghiệp mình tạo ra đó, okay. The meaning that you get away with it, okay, or get away from getting punished, but people still complain about it. Thì mặc dù như vậy thì người ta vẫn chê bai chỉ trích chúng ta như thường, okay. People will complain about your anger. Người ta sẽ than phiền, chê bai cái tính giận của quý vị. Okay. Furthermore, the Buddha says you should also contemplate the inevitable old age, sickness and death. Hơn nữa, Đức Phật dạy rằng quý vị chúng ta đó, nếu mà có sân hận nên quán về cái sự thật mà nó không có thay chuyển được, mà không thể nào tránh được, là mình đang già, mình đang bệnh và cái tử thần nó sẽ tới. Okay. And with that, if you can see that your body is decaying, thấy được cơ thể mình đang chết, okay, đang hư hại, and the body is getting sick, cơ thể nó càng ngày nó càng bệnh, okay, and we cannot avoid dying, không thể nào tránh được cái chết, okay, then instead of wasting time, you should practice kindness and compassion. Thay vì mà nuôi cái sân hận đó, thì mình nuôi cái tâm từ bi. Okay. The kindness and compassion is the antidote for anger. Quý vị muốn trì cái lửa giận đó, thì phải dùng cái tâm từ bi mới trì nó được. Okay? That's not what I heard. That's not what you heard. Yes, sir. So how do you deal? Patience is the antidote. Patience is the antidote more than kindness and compassion. Ông này ông nói đó là cái kiên nhẫn. Text here is up. The opinion that patience is a cure for anger. Ông da trắng này ông nói là theo ông biết á, là cái kiên nhẫn á, là cái liều thuốc trì cho cái lửa sân hận. You agree, disagree? Quý vị đồng ý là không đồng ý? The old Chinese lady says she agrees. Cô Tâm Thân Hương á, bên Phạm Bạch Thành á, cô đồng ý. Anyone else? I'm used to it. First hour, you know. Quý vị đừng có lạc nhiều. Giờ đầu tiên ai cũng cũng ngáy ngủ hết. Thành ra không ai tham dự hết. No one participate in first hour. I'm used to it. Giờ đầu ai cũng ngủ gà ngủ gật. Before we used to have gục dín. Trước cô Quảng Ngân có ngồi the first hour. Cô Quảng Ngân giờ đầu tiên chắc chắn là nhắm mắt rồi đó. Yes.
Yes, which is a real antidote for anger. Vấn đề là câu hỏi là kiên nhẫn hay là cái từ bi, cái nào là cái liều thuốc trị cái lửa sân hận bây giờ? I would say patience has a little bit of that quality of tolerance, which is short of acceptance or short of compassion is understanding enough that you're able to love them in spite of whatever's going on. So I think that patience might not be as effective. You're going to blow your top sooner or later. So you're saying that compassion is better, kindness and compassion is more effective than patience? Cô nói là she's saying that patience works, but it has is temporary by nature, whereas kindness and compassion would uproot the source of the anger. Yes? Cô nói đó, là theo cô đó, cái nhẫn đó, là chỉ tạm thời thôi, mình kiên nhẫn vậy thôi. Còn cái từ bi mới thiệt sự là cái cách để mà nhổ cái gốc của cái sân hận của mình. Agree, disagree? Ai đồng ý là không? Of course, he disagrees. Đương nhiên ông này không đồng ý rồi. How about the rest of you? Quý vị sao? Agree cái nào? She agrees with text or with Candace? Huh? Đồng ý với ai? She agrees that the women stuck together. Những ba họ cùng phe với nhau, phụ nữ nó cùng phe với nhau. Anyone else? Yes sir. Let's see if he. Huh? Con thì từ bi sẽ tìm được cái sân hận. Trong cái từ bi thì đã ngầm có cái kiên nhẫn rồi. The man says within kindness and compassion there's patience already. Bác Thiện bác nói là cái từ bi nó có kiên nhẫn ở trong rồi. Yes. Since we're going so refined, I would say you would need patience to hold you steady until you can find your way to compassion. There you go, but it's patience, that's the antidote. There you go. Just like you said, it's patience. Patience is what? Kindness and compassion comes later. You have to have patience when you're going to get angry. You have to have patience so that you don't get angry. He says you first have to be patient, and then it will help you become kind and compassionate. Yes? Ông đổi thế rồi. He's repositioning himself. He said you first become patient, and then it will naturally develop in kindness and compassion. Ông nói là thứ nhất quý vị, ông đổi thế, ông nói là thứ nhất quý vị phải kiên nhẫn thì từ từ mới phát triển được cái từ bi. It's a prerequisite to kindness and compassion, right, Tex? No, he still thinks. I'm really sticking with patience. That's the He said, I don't care what you guys say, I'm sticking with patience. Ông nói quý vị nói như vậy, quý vị, tôi là cứ khăng nó là cái nhẫn là cái quan trọng nhất thôi. It's something different. They're not the antidote to anger. It's a different concept altogether. What is not an antidote? Kindness is not the antidote to anger. What about compassion? That's not either. Compassion. He maintains that compassion is not an antidote to anger. Cái ông này cũng nói là nhất định đó là cái bi đó, nó không thể nào nó trì được cái lửa giận hết đó. Anyone agrees, disagree? Quý vị nghĩ sao? This is very important. Yes, sir. I suppose it could be if you had so much compassion that you couldn't get angry. Oh, please. That would have to be a pushing. Hey, man, take a stand. Don't. Just like Ken already told you. If you want to have an antidote to anger, you have to be patient. There's nothing else that works. Can you deal with anger without patience? Let's make it happy. Ông này ông đổi thế hoài thì lúc nào trời nói ông đừng có đổi quá tôi chóng mặt. Để hỏi ông ấy nói qua hỏi bây giờ mình có thể diệt cái lửa giận bằng cách không cần nhẫn là không? Can you deal with anger without patience? Yes or no?
Yes. Hello. Hello. Welcome. Sit down, please. Yeah. Let's see. Vietnamese, Chinese. Vietnamese. Oh, okay. Happy New Year. Thank you very much. Oh, I like her already. This makes my day. Thành ra đừng nói về cái nhẫn với lại cái sân hận với lại cái từ bi. Vấn đề là cái mình có cần cái nhẫn mới lại trị được cái giận hay là không. Okay. The question is, do you need patience to deal with anger? No, you don't. I don't think so. Okay? Not at all. You don't need patience. The anger is just shoot them. That's one way. No one, yes, ma'am. I'm violent, yeah, because I think let's make our country great again. deal with anger, don't give yourself the right to get angry. Then you have no reason to get angry. Don't insist to be right. There's no need for patience. Let me explain to you why. Thầy giảng cái việc nghe, thiệt ra lúc mà muốn đối phó với sân hận không cần phải nhận đâu. Okay. The Buddha teaches, and I know, I know that, it may not mean much to you, but the Buddha teaches the antidote to anger is compassion. Đức Phật dạy rằng muốn trì cái sân hận thì phải phát cái tâm từ bi. That's the only cure for anger is compassion. Muốn trì, thầy nhắc lại, muốn đối trì cái lửa giận đó thì phải phát cái tâm từ bi. Period. Why? Tại sao như vậy? Yes. Thầy, giống như thầy chị nói, lúc mình giận mình nhìn nó cũng như mình cũng như nó, tại sao phải giận? Đúng thầy. She says, according to the old monk here, he says, we all the same. So why are we getting angry at ourselves? Ông nói là cô này trích ra cái lời của pháp sư Thích Hiền Trì rất là cao siêu, nói rằng mình với nó là cùng một thể, thì tại sao mình giận mình làm cái gì? She says, I and her are the same substance. How can I get angry at myself? Cao siêu quá, I don't get it. It's too advanced for me. It's too bad the old monk is not here. Cái khổ thầy Hiền Trì có mặt ở đây. What happened to the old monk? He went to get something to the flower. Oh, when I have this important lecture, he has to go get something for the flowers. Đang giảng đài tâm kinh này mà thầy không bỏ đi làm chuyện gì đâu, không biết là cắt cây cắt cối vậy đó. Okay. Anyone helps us out, please? Mình là cùng thể với nhau, thì mình giận mình sao được? This is way too deep for me. We have the same substance. I can't get angry at myself. Oh my God, that's too advanced. What do you think? Cái vị nghĩ sao? Huh? What does it mean of the same substance? Compassion, great compassion means that you're the same substance. Đúng, theo cái định nghĩa đó là đại bi là mình cùng một thể. That's what it means by definition. Great compassion is you, see, you and that woman there, same substance. Mình với cái cô đó là cùng một thể. What does it mean? Nghĩa là sao? Yes, sir. Does it maybe mean you see the suffering? You see the suffering. Okay. When you are of the same substance, khi mà cái vị nghĩ mình cùng thể đó, it means that her suffering is also your suffering. That's what it means. Cái người mà nó cùng một thể đó, đồng thể đó, có nghĩa là khi mà thấy người ta khổ đó,
Khi thấy ta khổ, thấy cái khổ của ta là cái khổ của mình. You see it as your own suffering too. Questions? That's what great compassion means. Đại bi có nghĩa là như vậy đấy thưa quý vị. Người ta khổ là mình cũng khổ. If they're suffering, so are we. Yes. So then the problem comes when you can't see it in the other person. When you have I know. evolved to that place where every single person, I know. you can see it in everyone. I just don't see how I can see the suffering. Until you can figure it out, until you can make that leap and see that. I don't see him suffering at all. That's what you're getting at. Well, okay. I'm suffering. I don't see him suffering. Well, there are people that exist right now that I'm observing and thinking. I see him being happy and I'm suffering about it. It bothers me. I'm getting what I wish. Anyway. Yes, what I deserve. Absolutely. Thank you very much. You have really a very compassionate person. He enjoyed. Look at his face. He's so happy. God, don't you love it? No lunch for him. Okay. Here's the point. The point here is that in order great compassion, if you have great compassion, let's talk about great compassion first, but nói về cái đại bi trước. Great compassion means that, first of all, you are able to see people in suffering. Cái đại bi có nghĩa là quý vị có thể thấy được người ta đang khổ. If you don't see people suffering, you cannot be compassionate. Okay? If you see he's happy, it's okay to do something about it. Okay? Nếu mình thấy người ta sung sướng, mà đâu phải lỗi của mình đâu. No, okay, never mind. Actually, great compassion means that you see people suffering even though they don't see their own suffering. Cái đại bi là mình thấy người ta khổ, mặc dù người ta không thấy được cái khổ của người ta. Hiểu sao không? Okay? That's called wisdom. Cái đó gọi là trí huệ. People think they're happy. Có nhiều người nói, for example, people say, Master, why do you need to practice meditation? Why do you need to cultivate? Why do you need to get out of the wheel of reincarnation? Nhiều người nói với thầy, con muốn vui, tại sao con phải tu làm cái gì? Tu là khổ. Practicing, cultivating is such a hardship. Tu là khổ quá. Mà con nó sung sướng. Tại sao mà tao khổ làm cái gì? I'm happy right now. Why I need to cultivate? Why I need to get out of wheel of reincarnation? Tại sao thoát cái vòng luân hồi làm cái gì? Right? I'm happy here. I'm very happy. Okay? It's only because you don't see your suffering. Cái vị sung sướng, tại cái vị không thấy cái khổ trong sung sướng đó. You don't see the suffering in the happiness you're experiencing. That's all. Okay? And when eventually you will realize the happiness you're experiencing is actually a suffering. Sau này trong tương lai những cái người đó sẽ thấy rằng cái sướng mình thiệt sự nó khổ. Don't quote me. I'm quoting the Buddha. The Buddha says, "Oh, we better stop. There's a timer here that we need to stop. There's a countdown timer here. That's why it keeps on giving messages on my screen. Anyway, you will not as long as you see you're not suffering, you will not be able to you don't want to practice. Okay, and that's only because you cannot see your suffering. Những người không thấy được cái khổ mình không chịu tu. Okay. Anyway, so yes. Thưa thầy, vậy cho con hỏi cái khổ nhất của đời người là mình không biết Phật pháp hay là mình chết mình không biết mình đi về đâu? Cái khổ mà thầy nói, cái khổ của đời người là mình sống sung
No, she says the real suffering is that you don't know where you're going to go after you die. Cô nói là cái sự khổ rất lớn lao là mình không biết mình sẽ đi về đâu sau khi mình chết. I'm telling you that you're suffering as you're feeling happy right now. Sự thật quý vị, trong cái sung sướng quý vị nó đang có cái khổ. Okay? Why is that? Tại sao trong sung sướng có cái khổ? Yes. He says, I fear that my happiness will not last. Cô nói là sợ rằng cái sung sướng của mình nó không có lâu dài. Yes, that's suffering right there. So as you feel happy, underneath is a fear, she says. Trong cái sung sướng của mình đó, trong hạnh phúc mình đó, mình cũng có cái sợ ngay ở dưới, rất thầm kín trong tâm mình sợ mất cái hạnh phúc này. Yes or no? Yes. You have that? Yes. I have it. Okay. That's for example, you in love with someone, mình yêu người ta, right? Immediately you have this fear that you lose the love. Mình yêu người ta, mình lập tức là dưới trong cái thâm tâm mình sợ mất cái tình yêu này. Yes or no? Yes. Yes. Oh, thank you. So that's why so precisely, as you feel happy, you're afraid to lose that his happiness will end right there. Ta nói một cách tổng quát hơn á, khi mà quý vị đang sung sướng, thiệt sự trong thâm tâm quý vị đang sợ cái sự sung sướng này nó sẽ chấm dứt. Okay? That is unhappiness right there. That's suffering right there. Đó là cái khổ ngay lập tức. Yes? So that's why the Buddha says, Đức Phật mới dạy rằng, everything has two facades. Đức Phật mới dạy tất cả mọi sự nó có hai mặt như cái đồng tiền, just like a coin. You have the flip side and there's a head and a tail. Có mặt, có phải, có mặt, có trái, có phải. Okay? The Buddhist term is duality. Cái Đức Phật cái danh từ Phật giáo gọi là nhị nguyên. Cuộc sống nó nhị nguyên. Alright? Meaning that anything and everything exists because of its opposite. Everything owes its existence to its opposite. Nói cách khác, cái nhị nguyên là gì? Nhị nguyên á, là tất cả mọi sự trong thế gian này nó tồn tại được. Tại nó nhờ cái sự đối ngược của nó có cùng lúc. They exist at the same time. Just like the two faces of the coin. Giống như cái đồng tiền nó có hai cái mặt như vậy đó. You can look at it as a good, a head, or a tail. Muốn nhìn nó thì có thể tốt hoặc xấu cùng một lúc luôn. They exist at the same time. That's called duality. Cái đó gọi là nhị nguyên. That's the Buddhist principles. Cái này là cái lời Phật dạy. Questions? Ai thắc mắc gì không? Everything in our existence is dual. Cái cuộc sống chúng ta đó là nó nhị nguyên, sống trong nhị nguyên. Meaning that if there's happiness, there's also suffering at the same time. Nói cách khác, sướng thì phải có khổ ngay lập tức cùng một lúc luôn. Okay? And vice versa, you're suffering, you have happiness at the same time as well. Cái khổ nó có sướng ngay lập tức. Doesn't sound right. Doesn't feel right. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Okay? So therefore, if you accept the principles of duality, nếu như quý vị chấp nhận cái quan niệm nhị nguyên này, therefore, when people think they're happy, người ta nghĩ người ta hạnh phúc, actually you can see suffering in there. Mình có thể, người trí huệ, người nghĩ cái này là sướng, thì người có trí huệ có thể nhìn khác, nó ở cái này là cái khổ. Right there. Someone sees as happiness, the wise person sees it as suffering. It's possible.
Yes? So that's the first step of great compassion. Cái đại bi nó quan trọng cho đó. Trước hết mình phải thấy cái khổ người ta cái đã. Okay? So the first step, you see that people are suffering. And that is possible. Okay? And number two, you see the suffering as your own suffering. Cái bước thứ nhì là quý vị thấy rằng cái khổ người ta đó thiệt ra là cái khổ của mình. Why? Tại sao như vậy? What kind of nonsense is that? Làm sao nói là cái khổ người ta là khổ của mình được? Same. Same? Yes. That's why. This Same case. same? Same case. Same case. Why? Because He's American, I'm Chinese. What do I care? Người ta là người Mỹ, tôi là người Tàu. He's capitalist, I'm communist. Người ta là theo doesn't matter different country, doesn't matter different nation, but the same case. That's why. the same That's why case. I can see the death suffering and my suffering the same. Well, I'm Jewish. Tại vì người ta người khác nhưng mà người ta cũng ăn cũng giống nhau, người ta sinh hoạt cũng giống nhau thì cái khổ thì giống. He says, in principle, it may look different, but we're the same. I don't know. You feel the same? Do you, sir? People are the same. See? This is a conspiracy. Rõ ràng cái việc đồng lõa với nhau. Thầy vừa mới nói là cái khổ là của người ta. Suffering. Here's my problem. Cái khó khăn thầy như vậy nè. When you speak of suffering, you can feel it, right? You can feel it in your nerves, in your brains. Khi mà thấy cái khó khăn thầy là khi mà nói khổ đó, cái tâm mình nó khổ, đúng không? Right? Actually, you feel pain, đúng không? Mấy bà cụ đồng ý không? Khổ là cái tâm phải khổ chứ, right? Đâu nói gì là pain is actually something you actually feel, yes? How can you say someone's suffering is I feel the same suffering as you because I don't have the same nervous system. Người ta nói sao cái khổ ta là khổ của mình được, tại vì cái khổ là cái thân của người ta, cái thân tôi là thân khác. It's a different body. I'm sorry. It's an American body. This is a Jewish body. Thân là thân người da trắng, tôi là thân người da đen. Okay? You see my problem? No. Okay, let me try this. Next question. That's what happens when you lecture. You can do it as you please. Yes? Yes? What it means by that, her suffering is my suffering, is that, what does it mean? Đức Phật dạy, thấy nhìn cái khổ người ta là khổ của mình, không có nghĩa là mình nó khổ giống nhau. It doesn't mean that you suffer the same because we have different bodies. Hai cơ thể mình khác nhau, không thể nào khổ cùng nhau được hết. What does it mean? Her suffering is my suffering. Phật dạy, cái từ bi, đại bi là mình thấy khổ người ta là khổ của mình. What does it mean? It means what? Means that you feel for that person? No, we can't care less. I'm Jewish. Yes. Thưa thầy, mình chia sẻ. Chia sẻ? Why would you want to share the pain, suffering? Are you crazy? Anyone? Yes, ma'am. Suffering is suffering. It's just saying. People sometimes think that my suffering is really unique to me, Yeah. but it's that we all suffer is what makes us unique. I rest my case. That's what makes us the same. None of you has great compassion. Thầy mới chứng minh cho quý vị thấy, nếu không ai trả lời được, chứng minh cho quý vị thấy rằng quý vị không ai có cái lòng đại bi hết. If you cannot give me the answer today,
I rest my case that none of you has great compassion at all. Yes, ma'am. Sympathy for the person. Empathy, yes. This is all theory. You are all theory. Cái gì toàn là lý thuyết không? It annoys me. Yes. It's so annoying. Oh my God! This is horrible. I don't get it either. I know the first time I remember vividly where somebody was being hostile towards me, and I did not feel any anger in response. And Right. I could see in them, all I could see was that they were suffering. Uh-huh. I remember that moment, but I don't know how to explain it other than Right. It happens to a lot of people. You're not the only person, by the way. Yes, it happens. Yes. I believe that A lot more often than you think. yes. And that moment, Then what? I'm trying to find out what was in that moment. Mm. And maybe in that moment, it's just, maybe my ego isn't so important to me. I'm actually looking at the other person. I don't know. I mean, I don't think it's great compassion. but She says that you know, she at some in the past she saw someone suffering, and she says, getting angry, and she said, "Oh, this person's suffering." She really saw it suffering, not anger. Okay, that happens to a lot of people. Cô nói trong quá khứ cô một lần thấy người ta giận, nổi giận cô, thì cô thay vì thấy người ta giận cô, cô là thấy người ta đang khổ. Thì nói chuyện rất thông thường. It happens. A lot of us, yeah? Nhiều người xảy ra như vậy, yes or no? Happens. It's commonplace. And then my question is, and then? Rồi thầy hỏi tiếp là sao nữa? And then? And she says, well. Yes, sir. For me, it's like the spark of our existence, where we're both coming from the same place. We're just trying to get through what we have to do here and see that there's something bigger going on in each of us. Intellectually only. You're talking about your intellect. I feel it in sensationally, not in, I don't think it. I feel it. You're talking about feeling. Okay. Ông này ông nói là tôi cảm thấy là tôi thấy tôi muốn hiểu biết nhiều hơn. He wants to say I can feel it, and therefore I want to know more about it. I want, you know, I sympathize, empathize with that. I say again, you're talking about your intellect or about your feelings. Not that. It's not there yet. Vẫn chưa tới nơi. Yes, ma'am. So when you see that anger, just don't react as if such a big deal, because it's just sharing phenomena. No, it's offensive. You don't know what you're speaking nonsense. People are angry at you. They think, you know, they want to harm you. How can you say, you know, oh, I don't know, it's not real? Come on, that's not practical. Right? People are angry at you. They want to harm you. They want to hit you. They want to shoot at you. They want to kill you. They want to go. You know, it's you cannot stay cool about it. You know, right? How can you? They're about to pull the trigger and say, "Oh, he's suffering." Are you kidding me? Okay, người ta sắp giết mình nói mình phải, người ta đang khổ, vừa phải thôi, em phải please. Yes, ma'am. Xin thầy lặp lại câu hỏi. Can you repeat the question again for? Cái đại bi là nó đồng thể, nghĩa là sao? Khi mà Phật dạy đại bi là thấy người ta với mình là đồng thể, nghĩa là sao? Vì mình thấy người ta khổ, ok, mình thấy được cái khổ rồi, thì đồng thể nghĩa là sao? Lời Phật dạy rất là thâm sâu, rất là hay. Tức là mình cũng thấy khổ giống y người ta. Mình thấy người ta khổ rồi, Dạ. xong mình nói nên người ta khổ, mình là đồng thể, nghĩa là sao? Đức Phật dạy vậy đó. Mày thấy cái khổ, mày thấy mình nó là đồng thể, có nghĩa là nó sướng mình là sướng, nó khổ mình là khổ, nghĩa là sao? You see? Con trả lời đó là vì họ vô minh. Chưa phải. Not there yet. And she says, explain to me what's great compassion is. Great compassion, Buddha explained, is very, very precise. He said, great compassion, same substance.
That's all he says. Phật dạy chừng đó thôi. Đại bi là đồng thể. And now I elaborate to you. I explain to you why does anger you use great compassion to solve the anger problem. Bây giờ thầy mới dạy cái áp dụng cái đó để mà tại sao khi mà thấy giận, cái lửa giận, mình phải dùng cái đại bi mình mới xóa được cái giận đó. Ok? Thành ra thầy mới giảng đầu tiên cái việc phải thấy cái khổ tất cả đã. Ok? So that's why. Now I explain to you, in order for you to use great compassion, for you to use great compassion to resolve the anger issues, number one, you need to see that angry person is suffering. That has to come first. And then now use the same substance. What does it mean when the Buddha says, he's angry, you and him are the same substance? Thành ra, Đức Phật nói đó, quý vị thấy nó khổ rồi, ok? Thì bây giờ Đức Phật nói tiếp là họ khổ, thì mình cũng khổ. Nghĩa là sao? Yes, sir. That we all have a Buddha nature? Not quite. No, not quite. Yes, exactly what she just said. If we're the same substance, what does it mean? Cùng thể nghĩa là sao? Yes. So if you see somebody angry, let's say I see somebody angry, it reminds me that I've been there before. That I was there before I was angry. No. You using your intellect. No, you don't. You can't do that. It doesn't work like that. No, it doesn't work like that. You're using intellect, you're going to go wrong. When you see the person anger, first of all, you don't say, I'm like that. I'm just Jewish. I'm also a colored person. Therefore, we're in the same boat. You're thinking it's no good. Okay? Có người nói á, là mình thấy người ta khổ, người ta giận thì mình nghĩ là mình cũng giống người ta như vậy. Thành ra mình cùng cùng hoàn cảnh như vậy. Thế nói cái đó cứ dùng cái tri kiến mình, dùng cái óc suy nghĩ mình không tốt rồi, không xong rồi. Okay? It's no good. It doesn't work. Okay? If you see anger, an angry person, you learn to look at not the anger, but the fact that he's suffering. Where he's suffering, why he's angry. The source of his anger is his suffering. Cái lý do khi mà thấy người ta mà giận là mình thấy và hiểu rằng người ta giận, tại ta khổ chỗ nào ta mới giận được. Okay? You need to see the source of his anger is some form of very severe, profound suffering. Yes? Người ta giận tại ta khổ, ta mới giận. Absolutely. Thank you. Okay? Right? He's angry because he's suffering. He's suffering somewhere. Họ giận tại vì this is what you train yourself. They're angry. My husband angry with me because he's suffering somewhere. Instead of looking the anger, you look at his suffering. Thành ra quý vị tập á, khi mà ta giận mình á, đừng nhìn tới cái giận người ta, nhìn tìm quay là quá hơn cái giận người ta, quay là cái nguyên nhân của giận người ta là cái khổ ở chỗ nào. Agree? So far so good? Instead of looking at anger, you look beyond his anger and say, what is the suffering behind this anger? Mình vượt qua cái giận người ta, mình nhìn cái khổ của người ta khiến người ta giận mình. Yes? Yes, sir. It helps? So far so good? So we all tend to react to the anger. How you dare insult me? Okay? Phản ứng ai cũng là nhìn nó, tại sao dám giận tôi? Tôi làm gì đâu? I didn't do anything. Right? I helped you all this time. Why are you angry at me? Right? Because you look at the wrong place. Tại vì cái phản ứng cái vị như vậy nó sai lầm, tại cái vị nhìn trật chỗ. You have to look beyond that and say, okay, why is he angry? Okay? And you see the suffering behind this anger. Và thấy cái khổ mà khiến họ giận. So far so good? How come? That's right. Why are you angry? What makes you suffer so much? You angry at me? Đang làm gì? Tôi đã làm cái gì để ông giận đến độ mà ông giận tôi như vậy? Tôi đã làm khổ ông chỗ nào mà ông giận tôi như vậy? Why did I make you suffer to the point where you're angry at me? So far so good? Yes. Sometimes, if we calm enough, we don't take it as an offensive. We just see beyond the root cause of the anger,
Yes, sometimes it's just venting. Yes, absolutely. Nhiều khi người ta phải xả hơi ra. Okay? Doesn't matter. We need to learn look at anger. Okay? Tập nhìn cái khổ người ta. So far so good. It makes you more humane. Cái lời đầu tiên là khiến quý vị có cái tâm căm từ bi hơn, tâm nhân ái hơn, bác ái hơn. So far so good. It works. And number two, once you see the anger, thứ nhì, khi thấy được cái giận rồi đó, cái khổ, cái nhân khổ người ta rồi, what do you do? If we are the same substance, mình cùng có đồng thể, what does it mean? We are both suffering. Mình đồng thể của mình, họ khổ thì mình cũng là khổ. Is it clear? The suffering, I'm the same substance. Therefore, I'm also suffering. We are big amoeba. Okay? Mình cùng một cái tế bào cả. Người ta đang khổ, mình là khổ. Same substance. Therefore, we need to resolve it. Bởi vậy mình cần giải quyết nó. Just what this party pooper said. Như cái cô mà phá đám này cô nói. Okay? You got it? Yes, it's a great explanation. You wouldn't be able to do Of that course. if you didn't have patience. Hmm? Patience couldn't do that. The patience comes first. I know he's always has ulterior motives. This guy is incredible. Cái người mà vừa khen xong rồi vuốt đuôi mình. And it's just like in Vietnamese says, you know, the cat, you know, congratulates himself having a nice tail. Underhanded people. Mấy cái người công nhận. You got it? Okay, so because we are the same, therefore when you're suffering, I'm also suffering. And that's called great compassion. Cái đó mới gọi là đại bi. Because if I'm suffering, I'm going to resolve it. That's why you naturally resolve it. Yes. What if that person didn't ask for help? How can you resolve it? You don't need the help. Okay? Sometimes you can't help. Then you just stop, like, you know that they are angry and that's it? You feel the suffering, you empathize the suffering, and that is the start of resolving the anger issue. Okay? To address the root problems of the anger. Notice we're not adding any more problems. Quý vị thấy cái quan trọng nhất á, là mình á, khi mình thấy được cái đại bi rồi á, mình không có thêm giận nữa, mình không thêm gì hết á, mình chỉ ôm lại cái khổ người ta thôi. Nothing added, không thêm không bớt gì hết. Yes? Whereas if you're patient, okay, it doesn't necessarily solve the problem. It could aggravate it. Và cái kiên nhẫn chưa chắc nó giải quyết được cái giận. Nhiều khi nó còn làm tệ hơn nữa. Agree? Sometimes patience makes it worse. Sometimes it's better just to shoot him, or sometimes better to yell back at him. Yes? To stop the anger. Nhiều khi người ta giận mình nổi giận lại để chặn cái lửa giận nó không bộc thêm nữa. Sometimes you get angrier than them so that to stop the anger. You don't have to be patient. That's part of great compassion. Yes? Nhiều khi ta giận, okay? Mình giận hơn người ta giật mình, ui, okay? Đó là một cách để mình giải quyết cái giận người ta. Vì cái lòng từ bi. So great compassion enables you to do that. Sometimes you empathize, sometimes you get angry. It doesn't matter. Questions?
Make sense or not? Đồng ý là không đồng ý? Yes. Can I repeat back to make sure I got it? Because, so, when you're confronted with somebody who is angry, Yes. you want to look past the anger Yes. to see their suffering, It's very hard to do. which is very You hard. have to admit that. It's very hard for most of us to do. Yes. So, making that first step, and you see the anger, the suffering, Yes. the next step is to connect that to yourself. We're all suffering, and your goal becomes to diffuse the suffering. I don't like suffering. I don't like suffering. I don't like suffering. And so, And you naturally will do things to diffuse it. We don't know how. So that natural response might be to be a very soft response. As long as you feel the same suffering, that is compassion. That will quell the anger. You may or may not be able to resolve it, but it fixes the anger issue. But you need to quell the anger. Yes. Is it clear? Thì mình nghe hiểu không? Là khi người ta giận á, first of all, let me repeat, okay, because you didn't have a mic. To deal with anger, number one, look beyond anger. The angry person. Look at the cause of his suffering. Look at the person who's suffering. Thầy nhắc lại, khi mà người ta giận mình á, cái vì tập á, bạn giải quyết cái giận đó bằng cách á, đừng có nhìn cái giận người ta, mà nhìn người ta, cái khổ của người ta khiến người ta giận. You look at the suffering that causes him to be angry. And you may not be able to see it, but you say, okay, let's not look at anger. Let's find the source of his suffering. The source is anger, the suffering that makes him so angry. Rồi nói cách khác là nhiều khi mình thấy người ta giận, đừng có phản ứng. Mình tập á, mình nhìn tới, tìm thấy cái khổ người ta. Chưa chắc mình thấy được, nhưng đều mình nói, khoan đã. Nó có cái khổ nào đó khiến ông giận. And that makes you more compassionate already. Cái đó khiến cái bị từ bi hơn rồi. Yes? Yes. That's compassion. Let's start a great compassion right there. Okay? That's being compassionate. And great compassion means that when you see the anger, when you see the source of suffering, okay, you say, if he's suffering, it's no different than my suffering. Therefore, that's called great compassion. That's all there is to it. Là cái đại bi có nghĩa là khi mà thấy người ta khổ rồi thì mình coi cái khổ người ta là cái khổ của mình. Đừng nói là ông khổ, chuyện khổ của ông là chuyện của tôi. Don't think of it as your suffering is your suffering, not my suffering. There's no great compassion there. That's all there is to it. Là cái đại bi á, có nghĩa là thấy người ta khổ, mình nói cái khổ đó khổ của mình, chừng đó thôi. That's all there is to it. Doesn't mean we can fix it. Không nghĩa mình giải quyết được. Okay? Does it help? It's a very important concept. It's very few people explain it. Cái quan niệm đại bi đó, Đức Phật về Phật giáo mình dạy rất là nhiều, rất là thông thường mà không ai giảng rõ ràng như vậy hết. Okay? You feel the same suffering. That's called great compassion. You don't need to fix it. Cái gì không cần phải giải quyết đó. Chỉ cần thấy người ta khổ, cái khổ của người ta là khổ của mình, chừng đó thôi. Okay? Yes. Thưa thầy, mình vậy mình bị dao động. Dao động chứ con. You have to suffer. He says, it's a very good question. Có bị dao động không? Do you suffer? Of course you suffer. Có khổ được không? Phải khổ chứ. Nếu không khổ sao gọi là đại bi được? If you don't suffer, how can you be called great compassion? Is it clear? Nghe có hiểu không? You have to suffer. Quý vị phải khổ. Don't say that I want to help but I don't want to suffer. Quý vị đừng có nghĩ rằng mình tu là mình muốn giúp người ta, mình muốn khổ. It's not possible to help someone without suffering. Quý vị không thể nào giúp người khác mà không khổ được hết. I'm sorry. This is the truth. I know you came here and said, oh, Master can teach me a way to help people and I'd be so cool. Đừng có nói tới đây ông thầy này dạy phương pháp đại thừa để mà quý vị giúp người khác mà không khổ. No such thing. Không có pháp nào như vậy hết. Until you become a Buddha. Trước khi mà quý vị thành Phật mới có được. Until then you suffer. Quý vị trước khi thành Phật phải khổ.
Yeah. Until you become a Buddha, I repeat, you need to suffer. Trước khi thành Phật phải khổ. No two ways about it. Okay? Yeah, a lot of people disagree with me. Có nhiều người không đồng ý, bất mãn này. People are very unhappy. Yes, sir. It's just wait for your turn. She's unhappy already. Rõ ràng có người ta bất mãn lắm rồi. Yes. Thầy, mình muốn giúp người đó mà mình dao động, mình chịu không nổi, mình ta lo mình xuống nước rồi sao? He says, if I want to help people and I have to suffer, I can't handle suffering. What good is it? Nó nói là bây giờ mình giúp người ta mà mình dao động, mình khổ sở, sao mình giúp người ta bây giờ? Buddha didn't explain this. Phật chưa giảng cái phần này. Sorry. Next question. Yes, Sarah. So great compassion is like taking a loss. No, in a way. no, No? no. Đại bi là mình thiệt thòi. No. Great compassion says, when I see you suffering, your suffering is my suffering. That's all. I will not ignore it. Có nghĩa mình không làm lơ được. That helps answer his first question, his question here. Cái đó là giúp trả lời cái câu đầu tiên á. Okay? Mình đại bi, mình thấy nó khổ. Mình làm lơ được không? I'm asking you, if you have great compassion, you see someone suffering, can you ignore it? The answer is no. Không làm lơ được. That's all. You really have great compassion, you cannot ignore it. Không thể nào làm lơ được. So far, so good? It's more than just your mom. You see your mom suffering, you say, I can't ignore this. Okay? You see a stranger suffering, you still cannot ignore. Cái người mà dưng nước lã nữa mà thấy người ta khổ, mình cũng thể làm lơ được nữa. It's called great compassion. Mới gọi là đại bi. So far, so good? Okay. Ma'am, I go back to you. Yes. Same question? Nó là khi mà mình thấy người ta khổ là tức là mình biết mình khổ, là tức là như thầy vừa mới nói. Không phải biết. Cái khổ người ta là cái khổ của mình. Cái khổ của mình. Thì như vậy là mình phải hét hả? Không cần biết, mình chỉ biết là người ta khổ là mình khổ thôi. Là mình phải hét phải không? Thì đương nhiên rồi, khi mình thấy mình khổ thì quý vị có nhiều người thì so she says, this woman asked too detailed, cái người này hỏi nhiều chi tiết quá, I don't have this. This is theory, mình nói chuyện lý thuyết. Okay? I don't know what these things. Thầy chỉ đọc sách thôi. I only read from books. Give me a break. Tha thứ cho thầy. Okay? Nhớ hét không được sao thầy? That's the same question he is. Okay, we go back to his question. What if I can't help him? None of my business. Oh no. How can we get out of this great compassion here? Time is up. Hết thì giờ rồi. Yes, sir. So only the sages have a great compassion. It means if they're suffering, that they're not afflicted by it. Is that correct? I don't know. Why do you ask me? Yes. I think it sounds like more like the great compassion is more like an instinct from a good mind. It's like it comes like you see somebody suffering right away, you feel like you want to help that person, not without any thinking. Yes, right. Okay. Okay. Anyone else help master? I don't know how to answer all these questions. Trả lời với Lý. Có câu hỏi cô là gì? Nhắc lại câu hỏi là gì? Dạ, trường hợp mà hét không được thì sao thầy? What about if I want to hét but I can't hét? What do I do? This woman will not let go like a Doberman. She says, what if I want to help, I can't help you. Cái người này ngoan cố dễ sợ, nhất định nó làm lơ, nương tay với thầy, mà cứ nhất định hỏi cắn cho thầy cho được. Tại nó nói thầy chỉ biết lý thuyết thôi, thầy không biết cái sự thật. I mean, I'm a monk. How do I know about your lives? Thầy là người sống trong chùa, đâu phải biết cuộc sống thiệt sự của quý vị đâu. Come on, give me a break. Yes, sir. Wouldn't that be time if you could take away someone else's suffering to double down on the great compassion and have compassion for yourself for not being able to? Oh, this man thinks too much. Oh my God, you think too much, sir. Oh, take it easy. Yes. Great compassion is to understand that they're suffering, but not to be attached to it. Oh no, that's even going further away. Yes, ma'am. You're not helping. Yes. Mình phải giúp mình xong rồi mình mới có khả năng mình giúp, mình mới thoát cái khổ
She says, I help myself, I go eat first. And cô nói mình giúp mình trước, thì nó nói, có nghĩa là mình đi ăn, ăn một bụng cho nó no đã, xong mình tính sau. He said, let's go they have a good dinner first. Worry about it later. Yes, sir. I'm confused like hell. I agree. Okay, time's up. No more questions. What if you can't help? What do you mean you can't help? Okay, here's the thing. I don't know how to explain it. Anh biết sao giảng nghĩa cái vị được. It seems like you have no compassion whatsoever. That's why it's so hard to explain things to you. Quý vị hoàn toàn không có cái tâm đại bi, thành cách nào mà giảng nghĩa được cho quý vị. That's my answer. See? New topic. Gạt hết tất cả, bắt đầu lại. Can you give us some compassion? Out of compassion? Okay. Of course you feel the suffering. Thứ nhất quý vị phải thấy khổ. Because the suffering has to be real to you. Nó phải thiệt sự khổ cho quý vị. If you say, she's suffering because she's just lost a cat. Nói cái cô này mới khổ tại mấy con mèo nó mới chết. Okay? And that's her suffering. I don't have that pain in my heart. Nói cái đau đớn người ta là đau đớn người ta, không phải đau đớn của mình. It's not great compassion. Cái đó không phải là đại bi. You have to feel her pain. Okay? You get to understand the pain and you have to feel it yourself. Phải thấy được cái khổ người ta là bằng cách cái khổ người ta đó, cái đau đớn người ta đó, tim cũng đau nữa. That's what great compassion is about. Cái đại bi là như vậy. So far so good. It's not theory, sir. It's not like, oh, I think we're the same substance. Baloney. It hurts so much. How can you think? Okay? Đừng có nói là mình đúng theo cái lý thuyết cái này là người ta khổ dễ sợ lắm. Này không thể chịu được nổi đâu. Cái gì mà đau đớn người ta như vậy, không thể nào suy nghĩ được như vậy. Chỉ đau thì thấy được cái đau. You only see suffering in your heart right there. Let's call great compassion. Nó gọi là đại bi. It's that simple. Okay? And sometimes it's overwhelming. Nhiều khi đau quá mình chịu không nổi. Yes. Sometimes you have to look away. Yes. Nhiều khi đau đớn mình phải thôi. Yes. Because you have no great compassion. Tại những cái người này á. I got you again. Từ bóp cổ đấy. It's too painful to watch. That's absolutely. Because you have no great compassion. Cái người ta nói là nó thấy người ta đau đớn quằn quại, mình chịu không nổi, mình phải quay mặt đi thôi. Vì quý vị thiếu cái lòng đại bi. You have to look and look. You cannot look away. Không thể nào quay lưng được. Does it help text? Are we clarifying for you? It's no longer theory. Cái đó không phải lý thuyết nữa. Người ta khổ, mình phải nhìn vào cái khổ của người ta. You need to look more and more into the pain. Okay? Until it really hurts. Tới khi đau. So far so good? That's called great compassion. Đó là đại bi thưa quý vị. That's all there is to it. Okay? Now, next question. Next problem. What if it hurts so much that you go berserk? Like that person, you get angry. Hoặc là cái khổ là chẳng hạn như là mình đau đớn quá, vậy muốn như cái người kia mình nổi khùng, mình cũng giận như người ta vậy. What happens? Huh? That could happen, yes. You go berserk. Okay? Is that great compassion? Cái đó là đại bi là không? No. When you have great compassion, meaning that you feel the pain. You feel the pain in that person. Okay? But your head is still clear.
Nhưng cái đầu quý vị nó vẫn sáng như thường. If not, it's not great compassion. Nếu cái óc quý vị nó tối đó, không thể gọi là đại bi. So far so good. Is it clear? If you say, your pain is my pain, I can't take it. You have no great compassion. Who can do that? Ai làm vậy được? I rest my case. You have no great compassion. Quý vị thấy không? Người ta đau đớn cái đồ, mình thấy cái đau đớn người ta. So, đến độ người ta đau chừng nào, mình đau bên này cũng chừng này. To the point where you see the suffering, you see, oh my God, it suffers. It hurts so much in here. Yes? But yet, your head is still clear. Mặc dù như vậy, óc mình vẫn sáng như thường. Because when your head is clear, why? Tại sao cần sáng như vậy? Then you naturally know how to resolve it. Tại khi óc quý vị sáng như vậy, tự động sẽ biết cách giải quyết. Yes or no? Requires clarity of mind. I assure you, most people who explain great compassion to you, thầy nói quý vị nghe, những người mà giảng cái đại bi này quý vị biết á, nó chỉ nói tới chừng đó, they stop at the point where you feel the same pain, but you don't know that your head has to be clear, even though you feel the pain. Người ta không biết rằng cái đại bi là mặc dù tâm mình đau như cái người kia vậy đó, đau đớn kinh khủng, nhưng đều cái óc cái người đại bi đó vẫn sáng như thường. But the head of the one who has great compassion is still clear. It's not afflicted at all. Isn't that cool? That's why it's called great compassion. Cái đó mới gọi là đại bi. Phải không cô Tân Hương? Yeah. There you go. I said, is that right? Chin Chang said, absolutely. Thông minh với thầy. Hmm? Đó là cho dành cho người nào quá thông minh mới được dạy. Không có gọi là cái trí huệ. Cái trí huệ. Như con làm sao biết giải quyết được. So she says, how can, it's for other kinds of people, but it's not for me. It's the same thing this guy says. What if I get so confused and and I go berserk and I beat my wife? Ông Nhương này cũng nói vậy, như con thấy người ta khổ, con chịu không nổi, con cũng khùng, con quánh vợ con. Con đầy vợ con. It's not great compassion. You like that, you don't have great compassion, you're just confused. Okay? Mà nếu mình như vậy, mình không có đại bi, mà thiệt ra mình bị thiếu sáng suốt. So what do? What do? You stop beating your wife. Ngừng đánh vợ. Okay? That's the first thing you do. We go into a wife beating now. Jeez. Okay, so however, in order for you to learn to be great, have great compassion, you feel other people's pain without losing your clarity of mind. Nhưng được thầy nhắc quý vị nghe, sự thật là như vậy nè. Nếu quý vị muốn có phát tâm đại bi là có thể thấy được cái đau đớn người ta, cái đau khổ, cái thống khổ người ta. Trong tâm mình, người ta khổ, mình thấy cái khổ được cái đó. Mình cũng thấy cái khổ trong cái tâm mình luôn đó. It hurts the same way here. Okay? Okay? You need to lose control before you can get great compassion. Sự thật quý vị phải mất cái tự chủ, quý vị mới bắt đầu phát triển được cái đại bi. Because if you say, no, that's enough, then you won't ever have great compassion. Does that make sense to you? Tại vì nếu như quý vị nói là vừa đủ đó nghe, đừng quá lố, mình mất tự chủ đó, là sẽ không bao giờ thấy được cái đại bi hết. You don't hold back. Đừng có hạn chế nó. If you lose control, so be it. Mất kệ nó. Mất cái tự chủ kệ nó. Mất sáng suốt kệ nó. Does it make sense? I don't want you to hear about this and say, like this guy said, oh no, I don't want to lose control. They're control freaks.
Những cái người đừng có nghe những người nào nói là tôi muốn giúp nhưng là tới trình độ nào đó thôi á, không thôi tôi mất tự chủ, là những người này là thích làm chủ người ta, làm chủ vợ, làm chủ con, làm chủ chó, làm chủ see, they want to control their wives, their children, their cars, you know. You help, go all out, don't worry about it. Giúp người ta, giúp hết sức mình. Does it help? Questions? Yes. A great compassion, does it require to be no self? Absolutely. Không có đại bi đó, phải có vô ngã mới có đại bi được. Còn ngã sẽ mất tự chủ. As long as you have a self, you lose control of the self. You have no self, there's nothing to lose control over. Vẫn còn ngã thì còn mất tự chủ. Không còn ngã, có gì đâu mà mất. There's nothing to lose. See? So if you're afraid to lose control, you're protecting the self. Ngược lại, nói cách khác, cái gì mà sợ mất cái tự chủ là cái vị đang bảo vệ cái thằng bản ngã. Wrong path, trật rồi. Go all out, đừng có sợ, kệ nó, mất tự chủ kệ nó, chết bỏ. Chết thì vợ lấy cưới chồng khác gì đâu. If you die, your wife will get married again. Yes. Con hỏi câu này. He says, I don't dare ask you anymore. Không dám hỏi thầy nữa luôn nữa. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay. Going back to slide 342, trở lại tấm 342. If you see people who are suffering already, cái hàng cuối cùng, thấy người ta khổ rồi. Why would you want to add to the suffering? Nếu quý vị thấy ta khổ rồi thì khi mà thấy được người ta khổ thì tự động mình không làm ta khổ thêm đâu. See, when you have great compassion, okay, and you see the suffering already, and the suffering is the same as yours, you wouldn't add to your own suffering, would you? And that's why the anger goes away. Bởi vì quý vị thấy khi mà thấy ta khổ rồi, mình cái tâm đại bi mình thấy cái khổ người ta là cái khổ của mình rồi, thì đâu có làm gì để thêm khổ đâu. Thế mới gọi là đại bi. Okay? Does it help? That is why the antidote to anger is great compassion. Bởi vậy Đức Phật, cái trí huệ Đức Phật rất là tuyệt vời. Ngài dạy rằng cái cách mà diệt trừ, tiêu diệt cái sân hận là cái đại bi. The only way to get rid of anger is great compassion. Nói cách khác, cái cách duy nhất mà tiêu trừ được cái sân hận là cái đại bi. Until you have great compassion, you won't be able to get rid of anger. Cho tới khi quý vị phát triển được cái tâm đại bi thì mới có thể diệt tất cả những cái sân hận. Until then, you still have anger. Quý vị vẫn còn sân hận như thường. Isn't that cool? Okay? Questions? Thắc mắc gì không? 343. You must always practice kindness, compassion. Đức Phật khuyên quý vị nên luôn luôn nuôi dưỡng cái tâm từ bi. Cultivate good single-mindedly. Nhất là tu cái thiền. In order to make progress in the right direction, you should always do good. Muốn tiến bộ phải chuyên môn làm thiện. Always. If you have a chance to do good, do good. You have a chance to stop evil, stop evil. Làm thiện là sao? Tu thiện là sao? Cái cơ hội làm thiện được thì làm, mà cơ hội mà chặn được cái ác thì chặn cái ác. So far so good, and help everyone. Và giúp tất cả mọi người.
It doesn't stop the good and bad. You have to help everyone. Phải giúp tất cả mọi người. All right? So far, so good? Not harbor bad feelings and not torment anyone. Đừng có nuôi dưỡng dung túng những cái hận thù, okay? những cái ác cảm, và không được dày vò người khác. Do not torment people. Không nên dày vò người khác. Okay? And if you really are a true cultivator, nếu quý vị thực sự mà tu hành, muốn tu hành đó, you will do no harm. Quý vị sẽ không cố ý làm hại người ta. You will not ever intentionally harm anyone. Không cố ý hại người ta. Okay? Stay on the side of goodness. Mình ở trên cái phía thiện. Mình không hại, không có làm chuyện ác. We don't do evil things. And when your anger covers up your mind, một khi cái tâm nó nổi sân hận lên rồi đó, okay, you cannot distinguish the beauty from ugliness. Quý vị không thể phân biệt giữa cái đẹp và cái xấu. You cannot differentiate between good karmas and bad karmas. Quý vị không phân biệt được cái tạo nghiệp tốt hoặc là tạo nghiệp xấu. Okay? You no longer are afraid to fall to the evil destinies. Lúc mà quý vị sân hận đó, when you're angry, you know, your head is your head is steaming. You're not afraid of the consequences. Lúc mà giận mình cái óc mình nó tối rồi, mình không còn cái sáng suốt, thành không sợ bị đọa nữa. Okay, and you will not consider others suffering. Mình không muốn thấy cái khổ người ta, không thèm quan tâm cái khổ người ta. And you like to extend your own suffering to others. Và tệ nhất là cái vị lấy cái khổ của mình mà tạo cái khổ cho người khác. The worst to me, the worst personally, the worst part of anger is that you take your suffering and you give it to others. Cái tai hại nhất đối với thầy, cái sân hận là mình lấy cái khổ của mình giao cho người khác, mình tạo cái khổ cho người khác. And does it solve your suffering? Có bớt khổ là không? Cá nhân mình bớt khổ hay là không? Do you suffer less? No, you don't. Cái bị khổ thêm thôi. When you do that, you suffer more. Questions? And you know, and after the anger dies down, you regret it. Sau khi cơn giận nó xuống rồi, nó bớt rồi, mình hối hận. Yes or no? I don't know about you, I regret it. Oh, yeah. I regret it. Every single time. You get angry, you regret it later. Mỗi lần mình giận xong, mình hối hận. Yes? I'm not proud of what I did when I was angry. Những cái lúc mình sân hận đó, mình nhìn lại mình hổ thẹn với sợ những chuyện mình làm. Những chuyện mình làm lúc mình sân hận đó, you're ashamed of it. Mình rất là hổ thẹn. Yes or no? Yes. Why are you so angry? Tại sao giận dữ vậy? Question. Okay. So if you want to destroy anger, you should meditate on kindness and compassion. Bây giờ Đức Phật mới dạy quý vị muốn diệt cái lửa giận đó, thì phải tu cái tâm từ bi. You withdraw alone, vào một mình. Stop all activities, ngừng lại tất cả những cái hoạt động. And you will destroy all causes and conditions, và sẽ hủy diệt hết tất cả những cái nhân duyên để mà tạo cái sân hận. Excuse me. Questions? Bên người Tàu có ý kiến gì không? The old Chinese ladies have any questions? No?
She repeated the thing that she's not clear. Yes, sir. So what level of samadhi do you have to reach in order to have great compassion? What level of samadhi you need to reach before you have great compassion? Muốn đạt bi phải làm cái gì? Phải tới trình độ nào? Why do you have to ask that? You know, cut through the chase, master. How do you know? How far do you have to go? Mấy cái tụi người Đức như vậy đó. Good. It's upsetting. Nghe mà có gì mình giận dễ sợ luôn. They intend on embarrassing me. Rõ ràng nó bêu xấu ông thầy nữa cho được. No. No, that's wrong. I'm no Buddha. Let me tell you, I ain't no Buddha. Don't you hate it? He said, when will I get there? You there when you're there. What do you want to know? You get there when you get there. Nó hỏi mấy cái hóc búa dễ ghét. Chừng nào con mới tới đó được? Thì con chừng nào con tới con biết ngay, đúng không? When your heart is filled with great compassion, you know you're there. Khi mà cái tâm quý vị nó thật sự nó đại bi thì biết mình tới rồi. Why do you have to ask me? Hỏi thầy làm gì? And now this lady is bored. Oh my God. Hey young lady, I just gave an explanation, great compassion that you cannot find anywhere else. Because it's all BS. It just came out right now. Tôi đang giảng về cái đại bi mà không thì quý vị kiếm không có chỗ nào đâu, tại thầy mới chế ra thôi. Thấy kẹt quá. I mean, all these questions are make you look so stupid. Cái câu hỏi nó hóc búa quá, mình phải kiếm chiều mình chế. Okay, you are the most frightening audience. Mấy cái người này nó khiếp dễ sợ. And now is some great compassion here. Yeah. So how do you meditate on kindness and compassion? I thought he's coming to my rescue, but sure enough, true to your nature, asura nature, let's plunge in a little bit deeper and twist it. Ác quá đi. How do you do it? You just do it. Do it? No. No, it's a good question. Two good questions. Hai câu hỏi rất là giỏi. Okay, I will answer you and then no more questions. And we stop. Okay, no more questions. Okay? Promise? Okay? Okay? Have a deal? Okay. Great compassion is a state of enlightened beings. Cái đại bi là cái cảnh giới của những người giác ngộ. When you become enlightened, you are naturally endowed with great compassion. Người mà giác ngộ đó tự động có cái đại bi. The higher level of enlightenment, càng ngày càng lên cao. Cái giác ngộ nó có nhiều trình độ lắm. Enlightenment has many levels, many levels. So the higher level you reach, the greater your compassion. Càng cái giác ngộ nó càng ngày nó càng cao thì cái đại bi càng ngày cái vị nó càng rộng hơn. Okay? It's fantastic because it gets better and better and bigger and bigger and bigger. Cái đại bi càng ngày nó càng to ra. Okay? Until becomes the same as the Buddhas. Cho tới khi nó giống như của Phật vậy luôn. Nó rộng như của Phật vậy luôn. Is it clear? So far so good? Okay? So when you talk about great compassion, it's for enlightened beings. Thành ra nhắc lại, cái đại bi là cái cảnh giới của những người giác ngộ mới có được. The arhats don't have it. Cái người A-la-hán không có được. They don't have it. It says, oh, it's empty anyway. I don't care. You're empty, I'm empty, you're suffering. Doesn't mean anything. Người A-la-hán nói sao? Khổ là nó là không.
Thì gì đâu mà cái gì mà đại bi làm cái gì? So why need to be compassionate? Because the pain is empty anyway. It's not real. So why bother? And that's called lack of wisdom. Cái đó gọi là thiếu trí huệ. Tại sao vậy? It's only empty to you, to him, but it's not empty to me. It's offensive to me to say my suffering is empty when I'm suffering like hell. You ask me personally, cá nhân thầy mà nói, ông La Hán nhìn thầy mà nói, ông thầy này, ông thầy ơi, cái khổ này, cái gì đâu mà, thầy là không mà. Ký đầu A La Hán ngay lập tức, vừa phải thôi chứ. Đối với ông là không, đối với tôi đâu phải là không, tôi khổ dễ sợ, tôi thống khổ dễ sợ, sao dám nói tôi là không được. Con mèo tôi nó mới chết, sao nói tôi là con mèo là không, cái khổ là không. My dog just died, and you tell me that my pain is not real? My mom just died, and you tell me my pain is not real? Mẹ tôi mới chết, nói là cái khổ tôi là không có thật hả? No, tôi giận lắm. I'm very upset, and you talk to me like that. You agree? My mom just died. After, a bout with cancer and being out of the hospitals for 3 years. Mẹ tôi đã vô ra nhà thương 3 năm trời, khổ lên khổ xuống. Bây giờ mới chết một cách đau đớn như sợ. Nó nói không có đâu, cái đó là không. And the Arhat looks in and says, oh, it doesn't mean anything, it's empty. That's when you slap in his face. Cái đó là ký đầu ông ngay lập tức. Where's your compassion? Không đâu ông. See, he's able to see it's empty, so he's not disturbed by that. But I can't. So good easy to me. Ông có thể không có bị đau đớn, không đau khổ. Ông thấy cái đó là không, nhưng điều đối với thầy là thấy đau khổ vậy. Thầy làm sao mà thầy nó có lợi gì cho thầy bây giờ? Hả? You need to do something to relieve my suffering. Thấy người ta khổ phải giúp người ta chứ. Sao nói là không được? To see it's empty doesn't help. The people are suffering. Mình thấy nó không, đâu có giúp cái người đang khổ được đâu. And that's where it's lacking. So anyway, the enlightened people are able to develop this great compassion. Thành cái người thầy nhắc lại, cái người giác ngộ mới có cái tâm đại bi được. Before that, you have no great compassion. Trước đó quý vị không thể nào gọi là đại bi được. So far so good. Before that is called compassion, but not great compassion. Trước đó gọi là bi, tâm bi, để không gọi là đại bi được. Okay? So to close the loop, remember I started the story by telling you about the humane Confucius and the king of the country Sở. Thành bây giờ nói tóm lại là lúc đầu thầy kể chuyện về ông Sở Vương, ông vua nước Sở, mà Khổng Tử nói là cái người này cái nhân tâm này, cái nhân của ông vua này còn eo hẹp quá, chỉ lo người dân nước mình, không lo dân tất cả nhân loại, chỉ lo dân nước Sở thôi. Cái người đó cái óc nó eo hẹp quá. Cái đó không phải là cái là tâm bi, mà không phải là tâm đại bi. See, it goes back to the point. The king there has a mind of compassion, heart of compassion, but not great compassion yet. That's why Confucius says, you are limited. Ông chỉ là tiểu vương thôi. You're a small king. That's it. So far, so good? Okay? Finally, how do you develop great compassion? Làm sao mà phát triển cái đại bi? Great compassion is one of the requirements for enlightenment. Cái câu hỏi quan trọng, this is a good question. Cái câu hỏi rất quan trọng. Khi mình muốn giác ngộ, phải phát triển cái tâm đại bi. Alright? You don't develop your mind of great compassion like the Arhats refuse to, they don't ever become enlightened. Thành giả hạn những người A-la-hán mà tu tới nơi rồi nói là tôi xong rồi, tôi không cần phát triển tâm đại bi nữa. Cái người đó không bao giờ giác ngộ được. So far so good? That's why we need to teach you about the importance of developing great compassion before you get to fourth stage arhatship.
Bởi vì chúng tôi phải dạy quý vị cái đại bi trước khi mà tới cái tứ quả La Hán. Tới đó dạy không được nữa, trễ quá rồi. So far so good? Okay. How do you develop great compassion? Làm sao mà phát triển cái đại bi bây giờ? Many ways, nhiều cách lắm. And too many ways to tell you. Rất nhiều cách, mình kể không có thời giờ kể chứ vị. I could spend the next month explaining to you how to develop great compassion. Thì có thể bỏ một tháng giảng cái vị every single day. How to develop great compassion. Để giảng cái cách mà mở cái đại bi. But since I only have 0 minutes left, để hết thời giờ rồi. Okay, I will tell you two ways. 2 cách. Okay, would you like to? Yes, sir. Yes, sir. Okay. One very important way is to maintain the great compassion mantra. Một cách rất hay là quý vị trì cái chú đại bi. Recite it. Nam mô Lan Dan Nan Do La Ye Ye Nam mô Eli Ye Polo Je Di Sabo La Ye Puti Sato Pa Ye Mo Sato Pa Ye Mo Jalu Ni Cha Ye. Okay, and so on and so on. You recite that great compassion mantra. Okay. Oh, thank you so much. This woman has compassion. Cô này có nhà con. Good way to great compassion. Bồ Tát sẽ đi tới đường đại bi. Okay, thank you. If you maintain the great compassion mantra every day, quý vị mỗi ngày tụng chú đại bi. I will advise you to recite it 5 times a day. Mỗi ngày tụng 5 biến. If you have time, more if you have time. Mỗi ngày tụng 5 biến thôi á. Mà nhiều hơn nếu được. Okay. Chiều tối là tốt nhất. In the evening. It's better in the evening. Yes. Minimum 5 biến. Okay. And you recite the 10 vows. Nam mô Ta Bê Wan Chí Yin Bồ Sát Yên Wo Chư Chư Yế Chê Phá. Nam mô Ta Bê Wan Chí Yin Bồ Sát Yên Wo Chào Tớ Chư Huệ Yế. Nam mô Ta Bê Wan Chí Yin Bồ Sát. Okay. Rồi trước khi tụng cái 5 biến đó, tụng cái 10 cái đại nguyện ngày 10 cái đại nguyện. Okay. Nói sư cô hiền nhận cô chỉ nha. Okay. You do that within, you recite these 10 vows, and then you recite the five times of great compassion mantra 5 times. It's going to be so tremendous in helping you reduce your sickness and develop your great compassion. Quý vị làm như vậy thì quý vị sẽ phát triển sẽ chữa bệnh, từ chữa bệnh lấy, và sẽ phát triển cái tâm đại bi quý vị. So far so good. That's one way. The other way is also know is that we practice the hands and eyes. Quý vị phần thứ nhì là quý vị có thể dùng cái pháp thủ nhãn để mà tu, thì nó mở cái tâm đại bi nữa. We also open the mind of great compassion. So in general, if you practice all the one yin dharma, nói cách khác, tất cả những cái pháp quán âm của Quán Thế Bồ Tát đều khai mở cái tâm đại bi quý vị hết. It's all designed to help you open your mind of great compassion. But the quickest one is the great compassion mantra and the hands and eyes. Thành ra quý vị biết cái bí mật này không? Tất cả những cái pháp mà Quán Thế Bồ Tát đem ra thế gian này để giúp quý vị phát triển cái tâm đại bi hết. Điều đặc biệt cái chú đại bi và cái thủ nhãn là hai cái pháp đại pháp để giúp quý vị mở cái đại bi lệ nhất. It's the fastest. Great compassion mantra and the hands and eyes. It's very fast. Nó lẹ dễ sợ lắm. Okay. Sounds good? Thank you. We stop here today. No more question. Yes, the last question, please. Okay. Okay, you have just told me that every day I had to take the Chu Đại Bi, the 5 minimum, the 5 biến. Yeah. But if I don't have a chain, I don't have a time. Có thể trong một ngày đó sáng tụng biến đó total phải biến trong một ngày được không, hay là phải biến direct luôn? Doesn't matter. Fine. Yeah, I can. Yeah. I can stop. 1.5, 275. It doesn't matter. I don't have a chain. Yeah. Vì con làm cả tối nữa. Yeah. It's okay. Dạ, sao cũng trứng á. Okay. Trứng không còn da hồ nữa. Còn da hồ. Dễ sợ lắm. Tụng như vậy á,
tụng như vậy là Quán Thế Bồ Tát sẽ gia hộ cho ngày đêm, you know. Tụng chú Đại Bi, mấy cái pháp đó là gia hộ. Như cái cô kia, yeah, she says if she doesn't have time, she can recite one, you know, maybe half or 1/3, something like continue when she has time. She says no problem. They're like lady there, như cô nhập lạc kia, she recites Quan Âm phải không? Nhập lạc phải không? Con tụng Quan Âm hay là cùng chú Đại Bi phải không? Okay, she recited a great compassion mantra, and she's driving the freeway. You know, she doesn't read signs; she reads them on Vietnamese. Cái cô này lái xe chỉ nhìn cái bảng tiếng Việt cô mới đọc thôi, còn thôi là nhìn cột đèn mà lái. Otherwise, she orients herself by looking at light poles on the street. Okay, and she misses. Và mỗi lần mà cô kể đó, we came to the temple and she's supposed to go to 605 and she didn't know, so all of a sudden and at the same time she reciting great compassion mantra. Nói phải lần lái xe tới mà phải quẹo vào cái đường freeway mà đừng tụng chú Đại Bi mà không biết quẹo không, bỗng như cái tay nó đẩy qua đấy. Yeah, she says, yeah, she told me she was she's coming from here 60 to 605. And then she's supposed to get on from 60 to 605, and she didn't know that she had to be in the right lane, and she's reciting a great compassion mantra, and she says, somehow, someone pushes his arm, and then she switches lane, as she was reciting. Cô này cô kể đó, đang tụng chú Đại Bi, đang lái xe mà thay phải quẹo vào freeway kia, thì cô không biết nữa, cái chỉ tụng chú Đại Bi, bộ như cái tay bộ như nó quẹo qua như vậy nè. Okay? They watch over you. Cái vị tu đó, cái Bồ Tát sẽ giúp đỡ cái này. Alright. Yes, ma'am. Có người hỏi nếu mà tụng cái đại nguyện của Quán Thế Bồ Tát thì tụng bao nhiêu lần một ngày vậy? Once is enough. Một lần đủ rồi. Chú đại nguyện là chú gì ạ? 10 cái đại nguyện đó, cô này cô kể. 10 đại nguyện của Quan Thế Bồ Tát. This is Mahayana. Cái đại nguyện là bên đại thừa mới có nha. Cái vị không có đâu, tiểu thừa không có đâu. The Hinayana they don't have this. The vows are very important. Cái đại nguyện nó quan trọng dễ sợ lắm. This is what differentiates the great Dharma from the small Dharma. Cái này cái đại nguyện là cái đại pháp mới có cái đại nguyện này. Dễ sợ lắm. Okay, so you want to recite it. People say, yeah, I'm busy, so let me recite the great compassion mantra and don't recite the vows. That's wrong. Cái vị nói như khi nói tôi bận quá chỉ cần tụng 5 chú đủ vậy, không có đâu. Tụng đại nguyện nó quan trọng. Okay, we stop here tonight. Thank you very much. Tiếng nói tiếng Anh đó, tiếng Phạn đó, tiếng Tàu đó. Okay, 3:44 next time. Okay.